Chào các bạn, thì trong cái bài tập này tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn xử lý đọc tín hiệu analog từ Arduino ha. Thì sau khi đọc tín hiệu từ Arduino lên sẽ hiển thị lab view. Xin chào các bạn. Trong lĩnh vực điều khiển và tự động hóa, việc đọc các tín hiệu analog từ các cảm biến đưa vào các màn hình SCADA để điều khiển và giám sát là một công việc rất là quan trọng. Việc này sẽ giúp cho chương trình của chúng ta thông minh hơn và hiệu quả hơn. Thì như trên màn hình tôi đã trình bày ha, thì các bạn thấy là đây là một cái chương trình đọc tín hiệu cảm biến đầu vào analog. Trong bài tập hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn đọc tín hiệu analog từ Arduino và hiển thị trên màn hình lab view. Về kết nối phần cứng của bài tập này như sau. Thì phần cứng kết nối của bài tập này sẽ rất là đơn giản. Tôi sẽ kết nối máy tính với module Arduino. Đầu vào kết dây thì tôi dùng một con biến trở để đại diện cho một con cảm biến. Việc cấp nguồn cho biến trở tôi sẽ lấy trực tiếp từ module Arduino ha. Thì nguồn 5V tôi sẽ nối vào một đầu, nguồn CND tôi sẽ nối vào đầu còn lại, và cái chân ở giữa của biến trở sẽ là cái giá trị đầu ra khi chúng ta tinh chỉnh, và tôi sẽ đưa cái giá trị này vào chân analog của Arduino. Thì tôi sẽ chọn cái chân A0 của Arduino để đọc tín hiệu analog đầu vào. Và bây giờ tôi sẽ tiến hành các cái bước lập trình như sau. Rồi, chương trình này tôi sẽ tắt ha. Đầu tiên các bạn phải khởi tạo chương trình mới. Rồi, chúng ta sẽ bấm Ctrl T. Rồi tôi sẽ lưu cái bài này lại ha. Và cái code của bài tập này tôi sẽ đính kèm trong cái phần mô tả của video. Các bạn có thể tải về để mà tham khảo. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ khởi tạo một cái vòng loop, while loop. Các bạn sẽ bấm vào đây ha. Các bạn vào View Tool Palette để các bạn lấy cái khối hoạt động ra ha. Rồi tôi sẽ bấm chuột phải và tôi chọn ra Create Control. Rồi, để sử dụng cái bộ Linux đọc tín hiệu của Arduino thì tôi phải vào Microhub Linux Open. Rồi tiếp theo tôi sẽ lấy khối Close. Rồi tôi sẽ bấm chuột phải vào khối Open để chúng ta khởi tạo cái giao tiếp serial port bằng cổng Visa. Create Control. Rồi, bắt đầu ở đây là tiếp theo là cái công việc rất là quan trọng. Có nghĩa là chúng ta sẽ đọc cái tín hiệu analog đầu vào thì ta phải lấy cái khối analog ra ha. Thì các bạn kích vào chuột phải vào Microhub Linux và chọn Peripheral. Sau đó mình tiến tới cái phần analog, và ở đây các bạn sẽ thấy là có một cái khối Bright Read. Thì chúng tôi mong muốn là đọc tín hiệu nó vào thì chúng tôi chọn Read. Rồi, trong cái phần này thì cái phần mà Linux suột các bạn phải nối với Open và nối vào Close. Rồi, tiếp theo có hai cái nội dung quan trọng mà chúng ta phải quan tâm. Thứ nhất là cái analog channel. Đây chính là cái việc khai báo cái cổng analog đầu vào mà mình muốn lấy dữ liệu. Thì tôi lấy dữ liệu từ cái chân số 0 của analog của Arduino ha. Thì tôi bấm chuột phải và tôi bấm vào constant. Thì cái giá trị chân mặc định thì ở đây là số 0 ha. Sau đó giá trị đọc vào sẽ đưa tới cái chân voltage. Thì cái biến trở của tôi được cung cấp cái điện áp 5V. Do đó là cái đầu vào trong chương trình của tôi sẽ có giá trị là từ 0 đến 5V. Thì để hiển thị cái kết quả đo được trong bài tập này tôi sẽ dùng hai cách. Cách thứ nhất là tôi sẽ dùng cái hiển thị số, và cái thứ hai là tôi sẽ hiển thị cái giá trị đo được trên một cái biểu đồ dạng sóng. Đầu tiên thì để lấy được cái hiển thị số, tôi sẽ vào chuột phải vào Numeric và tôi chọn vào cái phần Numeric Indicator, tức là phần hiển thị ha. Rồi, trong đây tôi có thể là nhập một cái dòng chữ nào đó ha. Thì để gõ được tiếng Việt ha, thì tôi sẽ chọn cái bảng gõ Window, Verni Window ha, Verni Window, và để chọn kiểu gõ là Telnet.
Do đó thì tôi sẽ nhập cái kiểu gõ là Thamiraman ha, Thamiraman để chúng ta có thể gõ được Teles. Còn bạn nào gõ Verni thì chọn Verni ha. Rồi tôi đặt tên là Analog ha, Analog. Rồi Analog. Rồi bên cạnh đó tôi có thể thay đổi được cái phông của cái giá trị đo được của mình bằng cách là tôi bấm vào cái ô này ha, và tôi chọn vào đây, tôi chọn size là 36. Rồi thì tôi có thể là canh giữa cho nó bằng cách là vào Certify, chọn Center. Rồi như vậy tôi đã xong cái phần mà thiết lập cho cái đọc cái giá trị bằng số ha. Rồi thì tôi sẽ kết nối cái giá trị mà mình đo được từ Arduino để hiển thị ha. Thì tôi sẽ lấy được cái khối, từ cái khối voltage tôi đưa vào cái phần hiển thị. Tiếp theo tôi muốn xem cái giá trị đo được bằng một cái biểu đồ dạng sóng, thì tôi bấm vào chuột phải và tôi bấm vào Silver và Graph và để chọn kiểu Waveform Chart. Rồi trên đây thì tôi sẽ thay đổi kích thước bằng cách kéo thả ha, kéo thả. Việc của các bạn quan trọng là gì? Mình sẽ tạo cái đặc tính quan sát cho cái biểu đồ này. Ví dụ như bạn muốn thay đổi cái kiểu dạng sóng ha, ở đây là màu xanh vân vân ha, thì tôi vào chuột phải Property. Tiếp theo cái phần plot, các bạn muốn cho cái dạng sóng các bạn màu gì thì các bạn chọn cái đường line màu đó, ví dụ như chọn màu đỏ. Bên cạnh đó các bạn có thể chọn cái đường tín hiệu của các bạn có thêm các cái ký hiệu, các cái ký tự để mình so sánh ha. Rồi thì mình chọn thay đổi cái dạng sóng của mình bằng các đặc tính này ha. Rồi tôi chọn như vậy. Tiếp theo là cái việc mà hiển thị cái kết quả đo được, thì các bạn sẽ vào phần scale. Mình sẽ có hai trục X và trục Y. Ở dưới đây là trục X là cái trục thời gian, và ở trên là cái trục Y là cái trục giá trị. Thì tôi đọc cái tín hiệu nó vào từ 0,5V, thì tôi sẽ cố định cái vị trí này bằng cách là đặt cái minimum, tức là tối thiểu là 0 và tối đa là 5. Tôi sẽ chọn vào phần trục Y và tôi chọn ở đây là tôi sẽ bỏ chữ auto scale ha, và tôi chọn đây là 0 và ở đây là 5. Như vậy cái giá trị của tôi đo được sẽ từ 0 đến 5 thôi ha. Và ở trục thời gian là trục X, tôi sẽ cho nó auto scale ha, auto scale, hoặc tôi có thể để là 100, không 100 cũng được, không sao cả ha. Rồi tôi sẽ để là auto scale. Rồi như vậy cái giá trị mà hiển thị trên cái biểu đồ này sẽ lấy từ cái ngõ ra của analog khi mình thu vào ha. Rồi tôi sẽ đưa vào khối này, tôi sẽ kết dây lại. Rồi như vậy là bài tập của chúng ta đã hoàn thành. Bên cạnh đó, để có thể là cho giao diện của chúng ta nó dễ bắt mắt hơn, đẹp hơn, thì mình sẽ thiết kế thêm một phần ha. Ví dụ như tôi bấm vào Silver, tôi bấm vào Decorate để chọn một cái ô, một khối nào đó ha, để chọn cái màu này ha. Rồi tôi sẽ kéo nó, rồi và tôi sẽ cho nó nằm phía sau. Rồi tôi sẽ tô màu cho nó bằng cách là tôi dùng công cụ này ha. Các bạn không thấy thì các bạn có thể vào View, Tool Palette và mình chọn cái nền ở dưới ha, bằng cách là bấm vào đây. Rồi các bạn sẽ lấy thấy cái mũi cái dấu cọ đó, các bạn chích vào ha. Rồi mình sẽ ra được cái biểu đồ. Rồi như vậy là cái phần lập trình của chúng ta trong cái bài đọc tín hiệu analog đầu vào và hiển thị lên lab view đã hoàn thành. Thì bây giờ tôi sẽ tiến hành nạp code cho Arduino hoạt động ha. Đầu tiên tôi phải chọn lại cổng COM của Arduino của mình kết nối tới. Thì cổng COM này khi các bạn cắm Arduino vào nó sẽ hiện lên ha, nó sẽ hiện lên. Rồi bấm vào COM 5. Rồi tôi sẽ bấm vào xây lại chương trình ha, và Tool, Microhub, Linux, Firmware. Arduino Uno, tức là con Arduino của tôi đang sử dụng ha. Rồi bây giờ tôi sẽ bật cái ROI cam để chúng ta quan sát cái phần cứng mà tôi đưa vào. Rồi tôi đã đấu nối phần cứng sẵn ha, theo cái sơ đồ mà tôi đã giới thiệu từ lúc đầu. Và tôi đã cắm cáp giao tiếp giữa máy tính và Arduino.
Thì bây giờ tôi sẽ tiến hành nạp code vào cho chương trình. Các bạn quan sát, khi tôi nạp code vào á, thì chúng ta sẽ thấy là khi mà Arduino nhận code á, thì nó sẽ chớp tắt ha. Rồi, chúng ta đã nạp code xong ha, bấm finish và tôi sẽ cho chương trình nó chạy. Rồi, các bạn thấy là hiện nay là cái điện áp analog đọc được từ Arduino là 2,7V. Thì bây giờ tôi sẽ thay đổi cái giá trị này bằng cách là xoay cái biến trở ở trên phần cứng Arduino. Thì các bạn quan sát xem nó có thay đổi gì hay không ha. Rồi, như vậy là cái bài tập hướng dẫn đọc tín hiệu analog từ Arduino lên LabVIEW đã hoàn thành ha. Mời các bạn xem tiếp cái bài tập tiếp theo. Tôi sẽ so sánh các cái giá trị analog đọc được và điều khiển các cái ngõ ra của Arduino. Mời các bạn xem tập tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi.